Của con đầy đủ đúng không? Hả? À. 4. Lộc Tảo. Không bao đâu ngoài nha. Cho sót xương gà thôi đúng không chị? Ở đâu ngoài tại 15 giờ. Rồi rau ốc đầy đủ đúng không con? Chào bạn. Mai rau ốc đầy đủ. À, nhưng bữa nay 15 nữa. Đầy tươi, nhiều đùi. Hôm nay chị hả? Không, nó tặng cái lò đó. Ngộ bồ quá. Mua 600.000 thôi để mình nghe tặng mà mình lấy chứ. Hốt liền chứ. Mua gì 600? Cái lò đó nó bán 600 á. Cho nó mua tặng. Rồi xong rồi nó tặng, ai mua thì nó bán á. Bây giờ bò của mai mà không biết đâu. À, tôi hết rồi. Còn trứng phô mai luôn. Của con đầy đủ đúng không? Hả? À. 4. Nó thì nó ngại quay ba cái vụ.
bỏ tương ớt cho em không? Em ăn tương ớt được không? Là vừa thôi. Ôi cô lấy ký cho cô. Sau khi cuộn lên cái đang hay gì vậy? Bốn bạn. Quay lên mạng hả? Trang là Không, em làm YouTube kìa, ẩm thực đường phố, khám phá những khu chợ. bên này là không bao giờ mua tiếng thợ luôn, ám ảnh luôn, cực kỳ có chuyện cực kỳ luôn, mấy lần rồi đó, cực cực lần rồi đó. Một cái
bỏ tương ớt cho em không? Em ăn tương ớt được không? Là vừa thôi. Có thì